Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình có rất là nhiều đồ chơi luôn. Ở đây mình có chiếc xe gì đây các bạn ơi? Ở đây chúng ta có một chiếc xe cái ô tô cảnh sát màu xanh lá nè. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ cho nó đi nha. 1, 2. Nó chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây là một chiếc xe cân cẩu móc của mình nè. Rồi cho nó chạy luôn nha. 1, 2. Chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến chúng ta có chiếc xe này. Đây chính là một chiếc xe trộn bê tông màu xanh dương và màu đỏ nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó chạy đi luôn nè các bạn ơi. 1, 2. Wow, chạy rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến mình có chiếc xe gì đây? Đây mình có một chiếc xe trộn bê tông nè. Rồi ok, bây giờ cho xe trộn bê tông này chạy đi nào. 1, 2. Wow, nó chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến mình có chiếc xe này. Đây chính là một chiếc xe trộn bê tông nữa nè. Nó có màu đỏ, màu xanh lá và màu vàng các bạn ơi. Rồi ok, bây giờ cho nó chạy đi nha. 1, 2. Wow, nó chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây, cái chiếc này nha. Đây là một chiếc máy bay màu xanh dương nè. Rồi ok, cho máy bay màu xanh dương chạy đi nào. 1, 2. Wow, chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến là chiếc xe này. Đây là một chiếc xe cứu thương màu trắng các bạn ơi. Rồi cho xe cứu thương màu trắng chạy đi nào. 1, 2. Wow, xe cứu thương này chạy cũng rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến chúng ta có một chiếc xe máy xúc nè. Rồi cho xe máy xúc này chạy luôn nha. 1, 2. Wow, chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến chúng ta có xe nào đây? Đây, ở đây có chiếc xe gì đây các bạn ơi? Xem nào. Ở đây mình có một chiếc xe cứu hỏa nè. Mà xe cứu hỏa này rất là xịn nha. Đó là một chiếc xe cứu hỏa siêu nhân này các bạn ơi. Đây, xe cứu hỏa siêu nhân, xe cứu hỏa biến hình thành siêu nhân nha. Rồi ok, để đây đi, mình chờ lấy xe khác nha. Tiếp tục nào, chúng ta sẽ lấy chiếc xe này. Đây là một chiếc xe cảnh sát nè. Đây các bạn ơi, một chiếc xe cảnh sát rất là đẹp luôn. Rồi ok, cho nó lên đây luôn nha. Rồi tiếp đến mình có chiếc xe gì đây? Đây nè, đây là một chiếc xe bồn chở. Xe này là xe bồn chở xăng chở dầu nữa các bạn ơi. Rồi ok, cho nó xuống dưới đây đứng nha. Rồi tiếp đến mình có một chiếc xe gì nè. Đây các bạn ơi, đây chính là một chiếc xe cứu hỏa than. Nó có cái thang rất là dài luôn. Rồi ok, nó xuống dưới đây đứng luôn nào. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây, ở đây có một chiếc xe tải màu vàng nè các bạn ơi. Đây là xe tải màu vàng của mình nè, rất là đẹp nha. Rồi cho nó xuống đây đứng luôn. Mình còn có thêm một chiếc xe gì đây nè. Thì ra nó là một chiếc xe ô tô, nhưng mà nó bị mất hết hai cái bánh xe rồi. Thôi không sao hết, cho nó xuống đây nha. Rồi tiếp đến là chiếc xe này. Đây các bạn ơi, lại thêm một chiếc xe ô tô cảnh sát nữa nè. Nó có chữ police ở đây này các bạn ơi, là xe ô tô cảnh sát đó. Rồi cho nó xuống dưới đây đúng luôn. Tiếp đến mình có xe nào đây? Đây, ở đây có một chiếc xe cảnh sát các bạn ơi. Xe máy cảnh sát nha. Nó có một xanh lá rất là đẹp luôn. Rồi mình để ở dưới này nha. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây, ở chiếc này nha. Đây chính là một chiếc máy bay trực thăng này các bạn ơi. Đây, máy bay trực thăng màu xanh dương và màu trắng rất là đẹp luôn. Rất là đẹp nha. Rồi ok, bây giờ cho nó xuống dưới đây đứng nào. Rồi tiếp đến chúng ta có chiếc xe này.
Đây hình như là một chiếc xe than nè, rất là to luôn. Rồi ok, chết rồi đây nha. Rồi tiếp đến mình có chiếc xe nào đây? Đây chính là một chiếc xe tải màu đỏ nè, có hình con gì đây nè các bạn ơi. Rồi thôi cho xe tải màu đỏ này đứng ở dưới đây luôn. Rồi tiếp đến mình còn có thêm một chiếc xe màu xanh ở đây nè. Đây một chiếc xe màu xanh và màu trắng, đây chính là chiếc xe chở theo một cái than. Rồi ok, để dưới này luôn nha. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây có chiếc xe bị lật nè, để lấy lên nào. Wow, thì ra nó là một chiếc xe trộn bê tông màu xanh dương các bạn ơi. Rồi ok, để nó ở dưới đây nha. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây có chiếc xe gì nè. Ồ, thì ra đó là một chiếc xe tải màu hồng và màu vàng. Rồi để ở dưới này luôn. Xe tải màu hồng và màu vàng rất là đẹp nha. Rồi để dưới đây nè. Rồi mình lấy xe khác nào. Chúng ta còn rất là nhiều xe luôn. Đây có một chiếc xe cưng cẩu màu hồng rất là đẹp luôn, siêu cưng cẩu màu hồng nha. Rồi ok, để dưới này nào. Rồi tiếp đến là chiếc xe gì đây? Đây các bạn ơi, ở đây có một chiếc xe nè, để mình lấy lên. Đây là một chiếc xe máy cày màu đỏ rất là đẹp luôn. Rồi ok, cho nó đứng ở bên này luôn nha, đứng kế bên xe cưng cẩu màu hồng. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây các bạn ơi, một chiếc xe cứu hỏa, xe cảnh sát nè. Rồi cho xe cảnh sát đứng ở đây luôn. Mình còn có thêm một chiếc xe cần cẩu móc đây nha các bạn ơi. Đây xe cần cẩu móc màu xanh rất là đẹp luôn. Rồi để dưới này nha. Tiếp đến còn có thêm chiếc xe này nữa nè. Đây là một chiếc xe ô tô màu đỏ. Rồi ok, để ở đây luôn. Rồi còn xe nào không đây? Đây có một chiếc xe ô tô màu xanh nữa nè. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Đây bạn ơi, ở đây có một anh trai đang chạy xe đạp đi học nè. Rồi cho anh chạy xe đạp đứng ở đây luôn nha. Còn xe nào đây? Ở trong đây có cả một chiếc xe trụ bê tông rất là to luôn. Rồi cho nó chạy đi nào. 1 2 3. Chạy đi rất là nhanh luôn. Rồi tiếp đến là chiếc xe nào đây? Còn không, đây ở đây có một chiếc xe tàu lửa nè. Xe tàu lửa màu xanh rất là đẹp luôn. Có thêm một chiếc máy bay ở đây nữa nè các bạn ơi. Đây máy bay đây, máy bay màu xanh lá luôn, rất là đẹp nha. Rồi bye bye các bạn nha. Hẹn các bạn ở những clip tiếp theo. Các bạn hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh cho mình nha. Bye bye.